Cái này là bánh trung thu tiệm em tặng anh. Dạ. Máy tính Phước xin chào anh em. Thì chuyện là chiều nay mưa gió quá trời, đang nằm chiêu chiêu tự nhiên có ông anh alo cho mình, hỏi mình lắp máy tính liền được không? Và anh còn nói muốn lắp bộ màu hồng dành tặng cho vợ. Trời, tưởng chuyện gì khó, có Phước lo. Và thế là anh em mình tức tốc lên đường bàn giao cho anh trai bộ máy tính full hồng kèm màn 24 inch để cho anh trai xem phim và giải trí sau những giờ làm mệt mỏi. Nếu anh em muốn chi tiết cấu hình thì hãy liên hệ qua số bên dưới hoặc là thông tin mình đang dán trên tường. Và sau đây mời anh em chiêm ngưỡng bộ máy tính bên mình đã lắp.